khi mà cái sensor đầu dò này nè nó bị hư thì qua chế độ xẻ đá nó chưa xẻ sạch vàng, trở đốt xẻ chưa sạch vàng, nhưng mà nó đã báo về vi xử lý để làm việc thì mấy nén tiếp tục làm việc. Thì vàng tuyết lâu ngày nó bám lần thì càng ngày sẽ đến đầy vàng mọi người, nó không có làm thông thoáng trong cái vàng lạnh này, cho nên nó bị nghẹt, không thể đông đá được. Cho nên mình kết luận rằng là con sensor cảm biến đầu dò bị hư. Chào tất cả mọi người các bạn. Hôm nay trở lại với kênh Toàn Đỗ Vlog. Mình cũng vừa nhận một cái tủ Hitachi inverter. Tủ này là đời inverter đời 395 lít nha mọi người. Tủ này thì khách báo là tủ là không đông, bỏ đá không đông, nhưng mà rút điện ra rồi thì xẻ đá thì để một buổi thì găm nó sẽ chạy lại, nó đông đá. Đông rồi thì trong vòng khoảng là 5-3 ngày sau thì tủ hết lạnh. Thì cái chu kỳ cứ lặp đi lặp lại liên tục. Cho nên hôm nay mình đến mình xem một cái tủ như thế này thì mình kết luận rằng tủ này là hư bộ xẻ tuyết, xẻ đá tự động á. Nhưng mà trong cái bộ xẻ đá tự động này thì ở trong ngăn buồng lạnh thì nó gồm những gì? Gồm có cầu chì bảo vệ, điện trở đốt và sensor cảm biến đầu dò. Thì trong cái trường hợp clip hôm nay mình sẽ chia sẻ cho tất cả mọi các bạn xem để biết cách làm như thế nào, test xẻ như thế nào để biết được là hư cái linh kiện bộ phận nào. Thì bây giờ mình sẽ quay ra mặt sau, mình sẽ test cưỡng bức để xem nguồn điện từ trong bo cái cấp ra cho điện trở đốt hay không. Rồi mình mở nắp sau này nha mọi người. Thì trong trường hợp này mọi người nhìn cái tủ là đang chạy hoạt động tốt nha. Đèn báo của bo mạch là hiện tại ánh sáng không có chớp cháy nha mọi người, không nháy. Thành thử là chứng tỏ là cái tủ này các phần linh kiện đều tốt nha. Bây giờ mình sẽ chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn xem để mà biết cách test xẻ cưỡng bức của một cái tủ lạnh bị hư vàng xẻ đá. Thì bây giờ ngày hôm nay nè thì mọi người dùng cái đồng hồ ampere cặp vào cái dây nguồn của nó nha mọi người. Rồi bây mình coi mình đang cặp nè. Hiện tại giờ là dòng chạy là 0.99 nè, có nghĩa là tương đương 1 ampere á. Phương pháp này là để mình kết luận rằng là để biết rõ rằng là nó hư bộ xẻ, nhưng mà hư trong cái vi xử lý không cấp nguồn ra cho điện trở đốt, hay là hư sensor đầu dò, hay là điện trở bị đứt, cầu chì đứt. Thì ở đây mọi người cứ nhìn xem, trên cái nhà sản xuất người ta đã ghi là có một sóc chờ là CN210. Thì ở đây cái chân đầu tiên là chân 1, mình tính từ đây lên là chân số 5. Thì mọi người sẽ kích vào chân số 1 số 5 để chi khi kích là lốc tự động sẽ cắt, và đồng thời là từ trong quy xử lý sẽ cấp nguồn ra qua relay cấp vào điện trở xả để xả tuyết. Bây giờ mình kích thử nha, coi thử là cái xả tốt hay không. Nếu mà trong trường hợp này mà mọi người kích mà vào mà thấy mà dòng không có thì mọi người phải kiểm tra cái nguồn trong bao mạch vi xử lý ra có hay không, ngoài điện trở đứt hay không, cầu chì đứt không nha mọi người. Còn nếu mình kích vào bộ xẻ tốt thì chứng tỏ là từ cái nguồn cấp từ vi xử lý ra có tốt, điện trở không đứt, cầu chì bảo vệ không đứt, thì lúc đó mình mới kết luận được là cái sensor đầu dò bị hư. Rồi mình sẽ giải thích sau. Rồi bây giờ mình kích nè. Thì ở đây là có cái sóc chờ là CN210 mọi người. Mọi người sẽ dùng vào kích vào cái chân số 1 và chân số 5 nha. Số 1 và số 5. Rồi lê cắt rồi đó, đé rồi đó. Thì bây giờ mọi người nhìn thấy cái dòng thay đổi nè. Hiện tại giờ dòng xẻ đang lên là 0.40V nè. Thì chứng tỏ là trường hợp này là điện trở đang xẻ nha mọi người, điện trở đốt đang xẻ. Thì điện trở nó không thay đổi, thì nghĩa là từ nguồn điện từ trong bo ra cấp về bộ phận xẻ đá, điện trở đang đốt, cho nên dòng ampere lên là
0.41. Thì trong trường hợp này mình sẽ kết luận rằng sensor cảm biến đầu dò bị yếu, bị hư. Rồi bây giờ mình sẽ rút điện vào trong ngăn đá, mình sẽ chia sẻ và nói cái nguyên lý hoạt động của cái sensor này cho tất cả mọi người các bạn xem. Đó, mọi người nhìn đang dòng cũng đang xả đá là 0,42 nè. Mình mở cái ngăn đá ra để mình kiểm tra. Tủ này thì đôi lúc nó không xả đá được thì đóng tuyết dày, nó không làm lạnh được. Đôi lúc khách chủ nhà người ta có cứ rút xả đá rồi găm nó đông lại vài ngày sau nó cũng bị lại thôi. Mở hai ốc ở đây nha mọi người. Cái tủ này thì rút lâu rồi nha mọi người, nhưng mà mình mới gắm cho chạy lại cho nó bám tiếp. Thì trong thời gian mình thử là mình nên nhớ là cái tủ rút lâu ngày thì mình phải gắm cái đầu dò vào cái dàn lạnh này nha mọi người. Chạy 50 phút cho nó bám tuyết rồi thì mình mới thử được test xả đá nha. Thì bây giờ trở lại với cái clip hôm nay, mình sẽ chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn hiểu rõ. Anh em nào biết thì bỏ qua, anh em nào chưa biết thì học hỏi thêm kinh nghiệm. Thì với con sensor cảm biến đầu dò này nè, thì nó là cảm biến thay đổi theo nhiệt độ trong cái dàn lạnh nha mọi người. Nó thay đổi theo cái nhiệt độ lạnh của dàn lạnh này nè, để nó báo về vi xử lý làm việc. Còn nếu giả sử như mà cái con sensor cảm biến đầu dò này nó bị lỗi, bị hư hụt yếu, thì nó cảm biến nhiệt độ sai. Sai là như thế nào? Sai là cái nghĩa là khi mà đây điện trở đốt nằm dưới đây, điện trở xả đốt là nằm ở phần dưới cái dàn lạnh nha mọi người. Khi mà cái dàn tuyết vi xử lý nó cấp nguồn cho cái bộ xả đây nè, bộ trở đốt này để mà nóng, đó làm đốt tan tuyết hết cái dàn đá này, thì cái thằng này nó cảm biến, nó sẽ báo về vi xử lý để vi xử lý làm việc, kích hoạt cho máy chạy. Nhưng mà cái sensor đầu dò này nó bị yếu, bị hư gì, cho nên là nó báo về vi xử lý sai. Sai như thế nào? Khi mà đá nó xả nó chưa tan hết sạch vàng, nó lưng chừng nửa vàng thôi, thì nó đã báo về vi xử lý. Từ vi xử lý làm việc cho máy chạy. Thì trường hợp này máy nén chạy rồi thì ghe tiếp tục bơm lên đây. Với dàn tuyết nó có lượng có tuyết sẵn rồi thì nó bám càng ngày này qua ngày nọ, tuyết từ từ sẽ đầy vàng. Khi đầy vàng rồi nó biết nó không làm thoáng cái dàn này, để hai cái quạt này không thể hút để mà tỏa nhiệt trong cái buồng lạnh này để làm đông đá được, và đồng thời không cấp cái hơi lạnh xuống cái ngăn đá với buồng dưới được cho mọi người. Thì mình kết luận là với cái tủ này hiện tại bây giờ là cái cảm biến sensor đầu dò này bị hư nè. Thì mình nói một cái ví dụ như là ngày xưa nó cõng được 50 kg mà bên này nó yếu rồi, nó cõng được cả 20 kg cho nên nó báo lụi về cái bộ vi xử lý tổng là tôi đã là xả xong, nhưng thực chất đã phải sai nha mọi người. Bây giờ mình sẽ thay cái con sensor đầu dò này cho mọi người xem. Sensor này cũng có thợ thay rồi nha mọi người, nhưng mà chắc chạy thời gian sau này nó bị hư yếu cái này, nó báo về vi xử lý sai. Mình cắt hàng luôn nha mọi người, cắt hàng luôn. Rồi ở đây mình cũng có chuẩn bị một cái con cảm biến đầu dò 2 kg rồi, thay nó vào là y án luôn. Khi mọi người làm cho mình rồi nhớ lấy cái hàng lại nha mọi người, hàng lại cho nó bảo đảm. Mọi người nhớ hàng chì vào nha, hàng chì vào cho nó bảo đảm, chứ còn mình không hàng chì là nó không bảo đảm được nha mọi người. Rồi chấm nhựa thông trước xong rồi chấm chì sau.
Rồi mình sẽ cặp cái sensor vào cái ống về của dàn lạnh nha mọi người, cặp như thế này, nó như rút lại. Rồi, ok. Rồi bây giờ mình ráp lại xong mình hướng dẫn chia sẻ cái kinh nghiệm của mình cho tất cả mọi người các bạn xem cách chỉnh gió của nó luôn. Rồi bây giờ mình đang gắm điện thử cái tủ nha mọi người. Đối với cái dòng Hitachi inverter hay là mono gì đó, cái dòng Hitachi inverter hoặc là mono mà xài đời điện tử á, thì mọi người lưu ý rằng là gắm điện nó trên 10 phút nó mới chạy nha mọi người. Chứ nhiều lúc anh em gắm vô thấy chưa chạy là đã nói là tưởng cái tủ hư, chứ không phải đâu. Đối với dòng này thì nó phải trên 10 phút nó mới chạy nha. Rồi máy bắt đầu hoạt động rồi đó. Thì ở đây á, thì mọi người nhìn nè, ở đây là hai cái volume chỉnh mát và chỉnh đá là nó nằm ở dưới nha mọi người. Thì khách người ta để trung bình thôi, đang số 3 là trung bình thôi. Nó có cái này thì nó quặn nó cài nhiệt độ là coi như là cũng là mát số 5 nè, số 4, số 3, 2, 1 min nhỏ. Ở trên này cũng vậy thôi nha mọi người. Nó không có cái độ cần gạt như, giống như mấy cái trước, mấy cái kia. Tại vì cái đời này đời mới mà. Rồi bây giờ hơi quạt chạy là có gió thoáng ra hết rồi nè, nhiệt độ tốt nè. Anh em cũng lưu ý là khi mà đây là những cái khung gió ra thì mọi người cũng tuyệt đối đừng bao giờ mà che kín bít cái đường gió này nha mọi người. Vì cái đường đây là đường để mà thoáng gió đây nè. Nếu mà che bít này thì nó đóng tuyết lại, nó không tràn gió ra ngoài. Làm kín dàn lạnh thì cái hơi lạnh nó không có tỏ ra để đông cái buồng lạnh được. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người có yêu mến kênh mình hãy bấm cho mình một like ngón tay và một đăng ký để mình có cái động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.